Ở trong kinh Quán Niệm là niệm xứ, trong phần quán niệm về tâm hành, quán tâm trong tâm, thì mình đọc như thế này: mỗi khi có tâm hành giận phát hiện thì hành giả biết rằng đang có tâm hành giận đang hiện hữu. Mỗi khi có tâm hành tham dục phát hiện thì người hành giả biết rằng có tâm hành tham dục đang có mặt. Và cố nhiên là những cái tâm hành giận dữ hoặc là đam mê, khi mà phát hiện thì mình phải nhận diện rồi, nhận diện để chuyển hóa, để ôm ấp chuyển hóa rồi. Nhưng mà kinh cũng nói rằng mỗi khi không có tâm hành giận dữ thì mình phải ý thức rằng tâm hành giận dữ không có trong tôi. Mỗi khi không có tâm hành tham đắm thì hành giả nói rằng tâm hành tham đắm hiện bây giờ không có trong tôi. Thì nếu mà mình đọc kinh không với tính cách của một kỳ vị hành giả thì mình thấy tại sao phải nói dư ra như vậy. Khi có tham đắm thì biết là có tham đắm, khi không có tham đắm thì mình biết là không có tham đắm. Khi có giận dữ thì biết là mình có giận dữ, khi không có giận dữ thì mình biết là không có giận dữ. Kinh cứ lặp đi lặp lại như vậy hoài. Mình có cảm tưởng như là rất là thừa, rất là dư, nhưng mà kỳ thực không có dư chút nào hết. Không có dư chút nào hết. Khi mà quý vị không có cái tâm hành giận dữ, lúc đó nó có hạnh phúc đó. Nhưng mà mình không có hạnh phúc. Đến khi mà có tâm hành giận dữ nó phát hiện rồi, mình mới biết rằng lúc đó mình đau khổ. Còn cái tâm hành giận dữ không có thì mình cho đó là thường thôi, không phải là hạnh phúc. Thành ra hạnh phúc tức là, trước hết hạnh phúc tức là sự vắng mặt của khổ đau. Hòa bình nó có nghĩa là sự vắng mặt của chiến tranh. Mỗi khi mình có một cái đam mê thì mình khổ lắm. Nhưng mà khi không có đam mê thì nó thảnh thơi vô cùng, nhưng mà mình không biết quý. Cho nên trong kinh nói rằng mỗi khi không có đam mê thì mình phải biết rằng trong tôi không có đam mê. Mình phải nhớ rằng có đam mê khổ lắm đó nghe. Quý vị có hiểu không? Cái câu nói rằng là trong tôi không có đam mê, nó có nghĩa rằng có đam mê khổ lắm đó nghe. Và nhờ vậy cho nên mình mới enjoy, mình mới có hạnh phúc với cái không đam mê của mình. Ở làng Mai mình hay nói tới cái chuyện nhức răng, đau răng. Nửa đêm lúc 2 giờ khuya, 1 giờ khuya, tự nhiên răng nó đau quá đấy. Và mình biết rằng cái ông nha sĩ không có mở cửa trước 9 giờ sáng, thành ra mình phải khổ từ bây giờ cho tới 9 giờ họa mây. Thì lúc đó mình mới giác ngộ rằng cái sự thật là không có đau răng là hay quá, không có đau răng là màu nhiệm quá, không có đau răng là hạnh phúc. Nhưng mà nhiều khi mình không có đau răng mà mình không có hạnh phúc. Thành ra theo nguyên tắc đó là mình phải thực tập như thế này. Tôi đau răng và tôi biết rằng khi tôi đau răng thì tôi biết rằng tôi có đau răng. Và khi tôi không có đau răng thì tôi phải biết rằng tôi không có đau răng. Và tôi biết rằng không có đau răng thì tự nhiên tôi hạnh phúc. Và cái không đau răng nó chỉ được nhận diện trên cái bối cảnh của cái đau răng mà thôi. Cũng như cái hòa bình nó chỉ được nhận diện trên cái bối cảnh chiến tranh mà thôi.
Thành cái khổ đau và cái hạnh phúc nó dính với nhau một cách rất là mật thiết. Không có khổ đau, không có nhận diện ra được hạnh phúc. Và mình có cái kinh nghiệm, mình có cái ký ức về khổ đau. Cái đó rất là quan trọng. Nếu anh đã từng khổ đau, nếu anh đã từng đi qua khổ đau, thì cái đó rất là quý. Và nhờ đó mà anh nhận diện được những giây phút hạnh phúc anh có thể có được. Và vì vậy cho nên người hành giả có khả năng chế tác được hạnh phúc. Chỉ cần nhớ tới khổ đau của quá khứ là có thể tiếp xúc được với cái hạnh phúc trong hiện tại mà thôi. Rồi, cũng không khó gì mấy. Vậy thì mỗi giây phút của đời sống hàng ngày có thể là một giây phút hạnh phúc. Nếu mình đặt cái giây phút đó trên cái bối cảnh của khổ đau quá khứ và khổ đau hiện tại trong ta và xung quanh ta. Và khi mình có một cái nỗi khổ niềm đau mà mình biết cách xử lý, ôm ấp á, thì tuy là cái khổ đau còn đó nhưng mà mình đã hết khổ rồi. Tại vì mình thấy rõ rằng là mình có thể làm được cái gì đó để mà xử lý khổ đau. Có những người khổ đau mà cứ ngồi như vậy để chịu chết. Cứ để cho cái khổ đau nó tràn ngập, nó chế ngự, nó nghiền nát mình. Còn mình là người hành giả, mình biết làm cái gì đó. Và mình có thể nói cái này là một cái thứ buồn mà mình rất là cần để mình có thể nhận diện được và chế tác được cái sen của mình. Thì khi mà có cái thấy như vậy rồi thì cái tình trạng nó thay đổi liền lập tức. Cho nên người hành giả phải có khả năng quản lý cái khổ đau của mình. Và nếu mà mình biết quản lý cái khổ đau của mình thì mình có khả năng chế tác cái hạnh phúc. Hai cái đó nó dính liền với nhau. Chủ nhật này mình sẽ học đến Pháp Cú. Pháp Cú thí dụ chương thứ 39, tức là chương chót. Cái kinh này cũng có nói về hạnh phúc.